Có bao giờ bạn tự hỏi những nét tính cách của người tuổi dậu có thể dạy chúng ta điều gì về cuộc sống và tâm linh? Hay tại sao hình ảnh con gà lại xuất hiện đầy ẩn dụ trong những bài giảng của Đức Phật? Trong bài viết này, chúng ta sẽ khám phá những bài học sâu sắc từ đạo Phật liên quan đến người tuổi dậu và biểu tượng con gà không chỉ qua lăng kính văn hóa mà còn qua những giá trị tâm linh. Đừng rời mắt khỏi video này, vì bạn sẽ nhận ra rằng chính những điều giản dị quanh ta như hình ảnh một con gà lại chứa đựng những triết lý sâu sắc có thể thay đổi cách bạn sống và nhìn nhận thế giới. Và đừng quên để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận bên dưới. Bạn có thấy hình tượng con gà gần gũi với cuộc sống của mình không? Tính cách của người tuổi dậu qua lăng kính Phật giáo. Theo quan niệm dân gian, người tuổi dậu thường được miêu tả là những cá nhân năng động, quyết tâm và tràn đầy nghị lực. Họ nổi bật trong cộng đồng nhờ tinh thần trách nhiệm, lòng nhân hậu và tính thẳng thắn. Người tuổi dậu luôn khát khao vươn tới thành công, xây dựng sự nghiệp vững chắc và tạo được sự ngưỡng mộ từ những người xung quanh. Tuy nhiên, chính những ưu điểm ấy đôi khi trở thành điểm yếu. Tính cách bảo thủ, cái tôi lớn và sự thiếu linh hoạt trước những biến đổi của cuộc sống có thể khiến họ dễ rơi vào trạng thái căng thẳng và mâu thuẫn nội tâm. Trong Phật giáo, Đức Phật đã chỉ ra rằng mọi chúng sinh đều có tánh Phật tiềm năng giác ngộ vốn sẵn có trong mỗi người. Nhưng cũng chính cái ngã, bản ngã mà chúng ta ôm giữ lại là nguyên nhân của những khổ đau. Người tuổi dậu, với sự tự tin và đôi lúc kiêu hãnh của mình, dễ rơi vào sự bám víu vào cái tôi. Họ có thể không nhận ra rằng việc chấp ngã làm che mở trí tuệ, ngăn cản họ nhìn thấu sự thật và gây ra nhiều xung đột, cả trong tâm hồn lẫn với người xung quanh. Đức Phật từng dạy rằng, chính cái ngã là nguồn gốc của khổ đau. Khi từ bỏ được cái ngã, chúng ta sẽ tìm thấy tự do thật sự. Để khắc phục những hạn chế này, người tuổi dậu cần học cách thực hành từ bi, trí tuệ và buông xả. Những bài học từ Phật giáo như tập trung vào hiện tại, buông bỏ những kỳ vọng hay tranh đấu quá mức và rèn luyện lòng khiêm tốn sẽ giúp họ chuyển hóa những tập khí bảo thủ thành sự uyển chuyển, linh hoạt. Điều này không chỉ hỗ trợ họ trong đời sống cá nhân mà còn mở ra những cánh cửa mới trên con đường tu tập. Ngoài ra, người tuổi dậu thường rất nhạy bén trong việc nhận ra sai lầm của người khác nhưng lại khó tự thừa nhận những thiếu sót của bản thân. Đức Phật dạy rằng, một người thực sự trí tuệ là người biết soi chiếu bản thân trước khi phán xét người khác. Thực hành tự quán chiếu là cách để người tuổi dậu dung hòa giữa khát vọng vươn lên và sự bình an trong tâm hồn. Một khía cạnh nữa đáng nói là người tuổi dậu thường yêu thích sự hoàn hảo. Họ có thể dành nhiều thời gian để trau chuốt mọi thứ đến mức quên đi rằng sự hoàn hảo tuyệt đối không tồn tại. Trong kinh điển Phật giáo, Đức Phật từng ví rằng, hạnh phúc không đến từ sự hoàn hảo mà từ việc biết trân trọng những gì đang có. Lời dạy này là một nhắc nhở quan trọng cho người tuổi dậu. Hãy chấp nhận rằng sự không hoàn hảo cũng là một phần của cuộc sống, và trong đó có vẻ đẹp riêng. Những người tuổi dậu được khuyến khích thực hành thiền định và quán chiếu bản thân thường xuyên. Bằng cách này, họ không chỉ giảm bớt áp lực mà còn học được cách nhìn nhận mọi việc với tâm thế bao dung và nhẹ nhàng hơn. Khi biết buông bỏ cái tôi và tập trung vào những giá trị cốt lõi, họ sẽ phát huy tối đa năng lực của mình, đồng thời tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn. Những câu chuyện Phật giáo liên quan đến con gà. Phật giáo từ lâu đã sử dụng hình tượng con gà để truyền tải nhiều bài học sâu sắc. Qua những câu chuyện minh họa, con gà không chỉ là biểu tượng cho sự tỉnh giác mà còn mang ý nghĩa nhắc nhở về trí tuệ và sự kỷ luật. Dưới đây là hai câu chuyện tiêu biểu được kể lại rõ ràng hơn. Câu chuyện 1, con gà gáy sai giờ và bài học về sự tỉnh giác. Trong một kiếp sống tiền thân, Đức Phật kể rằng có một con gà sống trong một nghĩa địa hoang vắng, nơi tiếng gáy của nó là tín hiệu để học trò dậy học mỗi sáng. Ban đầu, con gà gáy rất đúng giờ, nhờ đó giúp học trò dậy sớm và đến lớp học đúng giờ giấc. Tuy nhiên, sau một thời gian, con gà bắt đầu gáy thất thường, khi thì quá sớm, lúc lại quá muộn. Sự lộn xộn này khiến các học trò dậy sai giờ, nhiều người đến lớp muộn, thậm chí bỏ qua những buổi học quan trọng. Điều này dẫn đến sự bất mãn trong nhóm học trò. Một ngày nọ, không chịu được sự phiền toái, các học trò tức giận và giết chết con gà. Kể lại câu chuyện này, Đức Phật nhấn mạnh rằng sự thiếu tỉnh giác và kỷ luật không chỉ gây rắc rối cho chính mình mà còn làm ảnh hưởng đến người khác. Ngài dạy, người sống thiếu tỉnh giác không khác gì con gà gáy sai giờ dễ bị cuốn vào vòng luân hồi của khổ đau. Để sống một cuộc đời ý nghĩa, hãy luôn giữ tâm tỉnh thức và tuân thủ kỷ luật. Câu chuyện là lời nhắc nhở rằng sự tỉnh giác và giờ giấc không chỉ giúp bản thân ta sống tốt hơn mà còn tạo ra ảnh hưởng tích cực cho cả cộng đồng. Câu chuyện 2,
con rắn và tiếng gáy của con gà, bài học về trí tuệ vượt qua cám dỗ. Trong tác phẩm Tây Du Ký, có một đoạn kể về nhân vật Tùy Bả yêu quái, một con rắn tinh hóa thân thành người phụ nữ xinh đẹp để mê hoặc Đường Tăng. Với nhan sắc quyến rũ và mưu mẹo khôn ngoan, yêu quái này tìm mọi cách khiến Đường Tăng lạc lối, từ bỏ con đường tu hành. Khi Đường Tăng gần như bị mê hoặc bởi lời ngon tiếng ngọt, tiếng gáy của một con gà vang lên từ xa. Tiếng gáy này là biểu tượng cho ánh sáng và trí tuệ. Ngay lập tức, phép thuật của yêu quái bị hóa giải và nó hiện nguyên hình là một con rắn độc. Trong câu chuyện này, con gà một lần nữa xuất hiện như biểu tượng của trí tuệ. Tiếng gáy không chỉ xua tan màn đêm mà còn phá vỡ mọi cám dỗ, đưa con người trở về với con đường chân chính. Đức Phật dạy rằng, trí tuệ là ánh sáng chiếu soi màn vô minh. Khi trí tuệ xuất hiện, mọi cám dỗ và lừa lọc đều bị phơi bày. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta rằng, trong cuộc sống, ai cũng đối mặt với những cám dỗ, thử thách. Chỉ khi có trí tuệ và sự tỉnh thức, ta mới có thể vượt qua và tiếp tục hành trình của mình một cách đúng đắn. Phần 3. Bài học từ con gà dành cho cuộc sống hiện đại. Hình tượng con gà trong các câu chuyện Phật giáo không chỉ mang tính biểu tượng mà còn gợi mở nhiều bài học sâu sắc cho cuộc sống hiện đại. Những bài học này, khi được áp dụng, có thể trở thành kim chỉ nam giúp chúng ta sống an lạc hơn trong một thế giới đầy biến động. Kỷ luật và giờ giấc nền tảng của một cuộc sống thành công. Trong các câu chuyện, con gà luôn được nhắc đến với vai trò người canh giờ của cuộc sống nông thôn, nơi tiếng gáy của nó báo hiệu ngày mới bắt đầu. Điều này tương ứng với một triết lý quan trọng trong Phật giáo, tầm quan trọng của sự kỷ luật và giờ giấc. Đức Phật từng dạy rằng, hãy sống đúng giờ, đúng lúc, vì mọi sự bất cẩn đều mang đến khổ đau. Trong cuộc sống hiện đại, kỷ luật không chỉ giới hạn ở việc tuân thủ giờ giấc, mà còn liên quan đến việc thực hiện các cam kết cá nhân, duy trì thói quen lành mạnh và không để lười biếng hoặc bất cẩn chi phối. Ví dụ, nhiều người thành công trên thế giới chia sẻ rằng họ luôn tuân thủ thói quen dậy sớm, dành thời gian cho các hoạt động ý nghĩa trước khi bắt đầu ngày làm việc. Áp dụng bài học này từ con gà, chúng ta nên tạo ra một thời gian biểu hợp lý, ưu tiên các hoạt động quan trọng, duy trì kỷ luật trong công việc và cuộc sống cá nhân. Hiểu rằng sự kỷ luật là chìa khóa để xây dựng thói quen tốt, giúp chúng ta vững bước trên con đường hướng đến thành công. Hãy thử hỏi bản thân, có phải đôi khi bạn chần chừ hoặc để lười biếng làm gián đoạn những mục tiêu lớn? Nếu câu trả lời là có, thì đây chính là lúc để bạn thực hành kỷ luật như con gà mỗi sáng báo hiệu ngày mới. Trí tuệ chiếu soi vô minh ánh sáng trong màn đêm của cuộc đời. Tiếng gáy của con gà không chỉ đơn thuần là âm thanh báo hiệu mà còn tượng trưng cho ánh sáng xua tan bóng tối, giống như trí tuệ soi đường vượt qua vô minh. Trong Phật giáo, vô minh được xem là cội nguồn của khổ đau và trí tuệ là ngọn đuốc dẫn lối đến giác ngộ. Đức Phật dạy rằng, trí tuệ là người bạn đồng hành của những ai mong muốn vượt qua khổ đau. Trong đời sống hiện đại, trí tuệ không chỉ giới hạn ở sự hiểu biết về kiến thức mà còn bao gồm khả năng nhận thức, phân tích vấn đề và đưa ra quyết định đúng đắn. Một người sống thiếu trí tuệ dễ bị lạc lối trong những cảm xúc tiêu cực, định kiến và những cám dỗ của cuộc sống. Bài học từ con gà dạy chúng ta rằng mỗi ngày là một cơ hội để nuôi dưỡng trí tuệ. Hãy dành thời gian mỗi ngày để suy ngẫm, đọc sách hoặc học hỏi điều mới. Đối diện với những vấn đề trong cuộc sống bằng tâm thế bình tĩnh và sáng suốt. Sử dụng trí tuệ để giải quyết mâu thuẫn thay vì bị cảm xúc chi phối. Hãy thử tự hỏi mình, khi đối diện với thử thách, bạn có thể bình tĩnh suy nghĩ để tìm giải pháp hay không? Nếu câu trả lời là chưa, có lẽ đã đến lúc bạn cần nuôi dưỡng ánh sáng trí tuệ của chính mình. Tỉnh giác trước cám dỗ bảo vệ tâm trí khỏi những nguy hiểm vô hình. Trong câu chuyện về con rắn bị tiếng gáy của con gà đánh thức, chúng ta nhận ra rằng cám dỗ trong cuộc sống giống như một con rắn độc luôn tìm cách len lỏi để phá vỡ sự bình an của chúng ta. Tiếng gáy của gà là lời nhắc nhở mạnh mẽ về việc giữ tâm tỉnh giác trước những cám dỗ đó. Trong cuộc sống hiện đại, những cám dỗ có thể xuất hiện dưới nhiều hình thức. Áp lực từ công việc khiến chúng ta dễ sa vào tham vọng bất chính. Dục vọng, sự ganh đua và lòng tham chi phối các mối quan hệ cá nhân. Những thú vui ngắn hạn như mạng xã hội hoặc tiêu xài phung phí khiến chúng ta lãng quên những giá trị lâu dài. Phật giáo dạy rằng, chỉ khi tâm trí tỉnh giác, chúng ta mới có thể phân biệt đúng sai, thực ảo. Điều này không chỉ bảo vệ chúng ta khỏi cám dỗ mà còn giúp duy trì sự an yên trong tâm hồn. Học theo bài học từ con gà, bạn có thể thực hành tỉnh giác bằng cách thiền định hàng ngày để rèn luyện tâm trí vững vàng. Quan sát những suy nghĩ và cảm xúc, không để chúng dẫn dắt mình.
Khi đối diện với cám dỗ, hãy tự hỏi, điều này có thực sự mang lại lợi ích lâu dài hay chỉ là cảm giác thoáng qua? 3 bài học trên từ hình tượng con gà: kỷ luật, trí tuệ và tỉnh giác không chỉ là những giá trị dành riêng cho người tu hành mà còn phù hợp với tất cả chúng ta trong cuộc sống hiện đại. Giữa những áp lực và thử thách của xã hội, nếu biết vận dụng những bài học này, chúng ta có thể tìm thấy sự cân bằng và tiến bộ không ngừng. Người tuổi Dậu và hình tượng con gà trong Phật giáo không chỉ là những biểu tượng văn hóa mà còn chứa đựng những bài học sâu sắc về kỷ luật, trí tuệ và sự tỉnh giác. Dù bạn có thuộc tuổi Dậu hay không, những triết lý này vẫn có thể giúp bạn sống tốt hơn mỗi ngày. Nếu bạn cảm thấy những giá trị này ý nghĩa, hãy nhấn like, chia sẻ video này với bạn bè và đừng quên để lại ý kiến của bạn bên dưới. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.